Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 40, sau khi Tiêu Viêm ngất đi, nhờ có đan dược tẩm bổ, rất nhanh, quá trình cơ thể lột xác đã liền diễn ra. Thời gian cứ thế qua đi, rốt cuộc Tiêu Viêm cũng dần tỉnh táo trở lại. Đến khi tỉnh lại, cảm nhận được sự thay đổi, Tiêu Viêm vô cùng vui sướng. Thế nhưng, ngay khi Tiêu Viêm vận thử đấu khí trong cơ thể thì giật mình phát hiện đấu khí lúc này đã hoàn toàn biến mất. Tuy nhiên, ngay khi Tiêu Viêm còn đang sợ hãi thì đột nhiên, từ các kinh mạch, một cỗ năng lượng cuồng bạo lại đột nhiên bạo phát. Nương theo đó, khi hai tay đan vào nhau, gầm lên một tiếng, từ nơi Tiêu Viêm đang đứng, hai cánh sau lưng đột nhiên bung ra, một cỗ năng lượng chợt bạo phát đã ngay lập tức làm nơi đây rung động kịch liệt. Khi Dư Trần đi qua, nhìn lại cơ thể mình, Tiêu Viêm kinh ngạc phát hiện mình đã chính thức bước vào cánh cửa đấu vương, mọi thứ đã hoàn toàn thay đổi. Nhìn vào chiếc nhẫn trên tay, Tiêu Viêm liền mỉm cười vui mừng nói: "Lão sư, xem ra trời cao chưa từ bỏ chúng ta rồi." Lời nói chấm dứt, Tiêu Viêm liền nhìn xuống dưới bàn tay của mình. Đột nhiên, anh ấy chợt phát hiện nạp giới đã biến mất. Khẽ thở dài, Tiêu Viêm cũng không có đi tìm nữa, có thể sống lại, coi như đây là cái giá phải trả cho sinh mạng của mình. Cuối cùng, hướng ánh mắt ra xa, nhìn Mỹ Đô Toa đang từ từ dung nhập linh hồn có chút thuận lợi, Tiêu Viêm cũng có chút yên tâm. Thế nhưng, đang trong lúc để ý tới Mỹ Đô Toa, Tiêu Viêm đột nhiên phát hiện ở phía trước, hai con mắt của dị hỏa đang chăm chú nhìn mình. Sau đó, trong cơ thể đột nhiên xuất hiện một luồng tâm hỏa cực kỳ mạnh mẽ tấn công vào. Thế nhưng, ngay khi tâm hỏa đi vào, nó liền bị năng lượng trong nội thể khu trừ hết. Thế vậy, Tiêu Viêm khẽ mỉm cười nói: "Thế nào, đốt ta lâu như vậy, còn không hài lòng sao? 30 năm Hà Đông, 30 năm Hà Tây, tiếp theo đây, chúng ta nên đổi lại rồi." Nói dứt lời, hai cánh sau lưng khẽ động, thân hình như tia chớp, chỉ trong thoáng chốc, Tiêu Viêm đã liền lao về phía dị hỏa và bắt đầu truy đuổi. Trong không gian sâu kín, Tiêu Viêm cùng bản thể của dị hỏa di chuyển với tốc độ cực kỳ kinh người. Hiển nhiên, tình huống truy đuổi là hết sức gắt gao. Và rốt cuộc, sau một hồi đuổi bắt, Tiêu Viêm rất nhanh đã tới được gần nó. Thân thể chợt gia tốc, Tiêu Viêm chỉ trong tích tắc đã vụt lên và tóm được bản thể dị hỏa. Sau đó, thân hình khẽ động, Tiêu Viêm liền thu hồi hai cánh sau lưng rồi chậm rãi rơi xuống mặt đất. Lúc này, nhìn bản thể của dị hỏa trong lòng bàn tay, Tiêu Viêm mỉm cười sau đó nói: "Lão sư, hãy phù hộ đệ tử luyện hóa thành công đi." Nói dứt lời, Tiêu Viêm liền cầm dị hỏa sau đó đi tới phía trước và ngồi xuống lên thai bắt đầu quá trình thôn phệ. Nương theo bàn tay khẽ động, Tiêu Viêm liền điều động hỏa diễm trong cơ thể mình đi ra và bao phủ lấy toàn bộ bản thể dị hỏa. Sau đó cẩn thận khống chế nó, Tiêu Viêm liền bắt đầu quá trình luyện hóa dị hỏa mà kệ cho con rắn nhỏ kia đang không ngừng vùng vẫy. Theo thời gian trôi qua, rốt cuộc bản thể của Vẫn Lạc Tâm Viêm cũng tan ra, bởi vậy Tiêu Viêm liền để nó bắt đầu dung nhập vào cơ thể mình. Nương theo đó, một màu cam nóng cháy liền chậm rãi tiến vào trong kinh mạch, sau đó soi theo lộ tuyến của công pháp phần quyết, nó cũng dần dần tiến tới. Và rất nhanh, ở trung tâm của phần quyết công pháp, bản thể của dị hỏa cùng Tiêu Viêm đã liền xuất hiện, thế nhưng ngay sau đó, nó đã liền chạy loạn xạ. Bởi vậy trong không gian phần quyết, Tiêu Viêm đã phải lập tức đuổi bắt nó, và rốt cuộc, sau một hồi truy đuổi, Tiêu Viêm cũng bắt được nó. Nhìn dị hỏa trong tay, Tiêu Viêm liền cẩn thận bay tới và đặt nó vào trung tâm của phần quyết công pháp, nơi mà thanh liên điệt tâm hỏa cũng ở đó. Tuy nhiên, ngay khi dị hỏa vừa được Tiêu Viêm đạp vào, một vụ nổ đã liền bạo phát làm nơi đây rung động kịch liệt. Lúc này, Tiêu Viêm có chút giật mình, phát sinh tình huống bài xích, đây cũng không phải là chuyện tốt, bởi vậy từng cơn đau đớn cũng không ngừng truyền tới. Ở bên ngoài, thân thể Tiêu Viêm cứ như lửa đốt, mỗi khi dị hỏa bạo động, thân thể anh ấy lại thêm một cơn đau đến tê dại. Mặc dù vậy, cũng như lần trước, dù cho dị hỏa chống trả mãnh liệt thế nào, nam nhân kia cũng không lùi bước. Và rốt cuộc, sau một hồi nỗ lực, anh ấy cũng bắt lại được dị hỏa và kìm hãm nó. Cuối cùng, cầm nó trong tay, Tiêu Viêm lại một lần nữa đặt nó vào trung tâm của phần quyết công pháp. Nhưng theo đó, khi dị hỏa đi vào, nơi đây cũng sáng bừng lên bởi ánh sáng huyền ảo. Lần này, tình huống bài xích đã không xảy ra nữa. Nhìn ánh vàng trước mắt trào dâng, Tiêu Viêm vô cùng vui sướng. Thế nhưng sau khoảnh khắc đó, ánh mắt của Tiêu Viêm chợt nhòe đi. Chỉ trong tích tắc, thân thể tàn tạ kia đã lại một lần nữa ngã gục và rơi vào trong hôn mê. Còn dị hỏa, trong lúc đó, nó vẫn đang từ từ dung nhập lại. Trải qua thời gian, rốt cuộc, hai ngọn hỏa diễm kia cũng dần dần dung nhập vào nhau và tạo nên một ngọn dị hỏa mới có màu xanh vàng vô cùng quỷ dị. Và cũng trong lúc đó, ở tại Mết Đặc Nhĩ gia tộc, thân hình mềm mại của Nhã Phi chợt xuất hiện, mang theo ánh mắt hờ hững, nàng liền nhìn về phía bầu trời xa xăm. Thế vậy, Hải Ba Đông cũng rất nhanh đi tới và hỏi chuyện, thì ra nàng đang nhớ tới bóng hình của Tiêu Viêm. Thế nhưng sau một hồi trêu đùa, Nhã Phi đột nhiên nói với Hải Lão, nàng đã phái người đi tìm hiểu, sau đó vô tình phát hiện dường như Vân Lam Tông đang tìm kiếm thứ gì đó ở Tiêu gia. Nghe vậy, Hải Lão có chút bất ngờ, khẽ thở dài, ông liền nhìn Nhã Phi nói: "Mà kệ đám người kia, ta tin Tiêu Viêm, chờ hắn lần thứ hai đặt chân lên đế quốc này, sợ là Vân Lam Tông sẽ không còn một hạt bụi."
Thời gian trôi qua, ở sâu dưới đáy tháp, rốt cuộc sau thời gian hôn mê, Tiêu Viêm cũng tỉnh lại, chậm rãi mở hai mắt. Tiêu Viêm phát hiện bản thân mình đã mạnh hơn rất nhiều, nhanh chóng tiến hành dò xét. Tiêu Viêm cảm nhận được luồng dị hỏa mới được sinh ra trong cơ thể, anh ấy vô cùng vui sướng. Thế nhưng, sau khoảnh khắc đó, cơ thể Tiêu Viêm lại đột nhiên nóng bừng lên. Lúc này, một cảm giác rất lạ xuất hiện. Cẩn thận kiểm tra, Tiêu Viêm chợt phát hiện tình huống trong cơ thể mình thật giống với lúc trước ở cùng với Vân Vận. Mạnh mẽ áp chế lại, sau đó nhìn lên phía trước, Tiêu Viêm thấy một cảnh tượng vô cùng lung linh và huyền ảo. Lúc này đây, trước mắt Tiêu Viêm bị đỗ toa sau một đoạn thời gian dài, rốt cuộc quá trình dung nhập linh hồn cũng tới thời khắc quan trọng. Ở giữa không trung, thân thể Mỹ Đỗ Toa dần trở nên hư ảo, từng luồng ánh sáng đủ sắc màu cũng không ngừng lóe lên trong hư không. Và rốt cuộc, trải qua thời gian, quá trình đó cũng hoàn thành. Nương theo đó, một thân thể mềm mại cũng liền xuất hiện, sau đó yếu ớt rơi xuống đất. Lúc này đây, Tiêu Viêm nhìn thấy thân thể tuyệt diễm của Mỹ Đỗ Toa trước mắt, anh ấy cũng ngay lập tức tiến lại gần, sau đó nhìn chăm chú vào nàng. Trong khoảnh khắc hai người mặt đối mặt, thời gian theo đó cũng trôi chậm lại. Chứng kiến nữ nhân trước mắt với chiếc váy mỏng, Tiêu Viêm như bất động. Và rốt cuộc, sau một hồi im lặng, Tiêu Viêm cũng liền nắm lấy tay Mỹ Đỗ Toa và kéo nàng lại gần sát với cơ thể mình. Lúc này đây, Mỹ Đỗ Toa sắp muốn kháng cự, thế nhưng vì mới dung hợp, thân thể nàng không còn chút sức lực nào nữa. Cứ vậy, hai người tay trong tay, thân thể của họ kề sát với nhau, thế nhưng lại không nói một lời nào. Cuối cùng, sau một hồi im lặng, Tiêu Viêm đột nhiên hành động. Bàn tay vòng ra sau lưng, Tiêu Viêm liền dùng tay nhấc bổng Mỹ Đỗ Toa lên và bế nàng tiến về phía trước. Lúc này đây, Mỹ Đỗ Toa ánh mắt như ngây dại, nàng tiêu khổ như vô lực, ánh mắt cứ thế nhắm lại trong vòng tay của nam nhân kia. Còn Tiêu Viêm đã không còn sự phản kháng, anh ấy liền bế Mỹ Đỗ Toa tiến về phía trước, sau đó đặt nữ nhân kia xuống một nơi bằng phẳng. Tiếp theo, nhìn đôi môi đỏ thắm, chậm rãi tiến tới, Tiêu Viêm liền đặt lên đó một nụ hôn ngọt ngào và nồng cháy. Lúc này đây, làn gió nhẹ bay, trong không gian hư ảo, Tiêu Viêm và Mỹ Đỗ Toa liền xuất hiện trong một cảnh tượng ngọt ngào. Từng giây từng phút trôi qua, hai người cứ thế cuốn lấy nhau trong niềm hạnh phúc đến vô bờ. Không nóng bỏng cũng chẳng mạnh mẽ, một sự ngọt ngào trào dâng trong khung cảnh lãng mạn, khiến người ta chỉ muốn đắm chìm trong đó mãi mãi. Cũng trong lúc đó, ở tại một khu rừng rậm rạp, đột nhiên xuất hiện rất nhiều đạo thân ảnh. Cầm đầu đám người này rất quen thuộc, đó chính là nhị ca của Tiêu Viêm. Những người này ra tay rất nhanh gọn, chỉ trong chớp mắt đã có rất nhiều người của Hắc Minh ngã xuống. Sau đó, những đạo bóng đen kia như tia chớp, chỉ trong giây lát đã liền biến mất vào sâu trong khu rừng đen đầy quỷ dị. Thời gian qua đi, đến khi tỉnh lại, Tiêu Viêm thấy Mỹ Đỗ Toa nằm bên cạnh mình, anh ấy cũng không khỏi hoảng hốt. Và rất nhanh, Mỹ Đỗ Toa cũng như Tiêu Viêm, nàng rất nhanh đã tỉnh lại, nhớ lại chuyện lúc trước phát sinh cùng tên gia hỏa kia, nàng vô cùng phẫn nộ. Ngay lập tức, nàng liền động thân, sau đó phóng người về phía trước, tiến hành truy đuổi Tiêu Viêm. Bởi vậy, Tiêu Viêm đã ngay lập tức phải chạy trốn. Và rốt cuộc, sau một hồi truy đuổi, cả hai cũng dừng lại. Nhìn Mỹ Đỗ Toa, Tiêu Viêm đột nhiên đưa ra một cuộc thương lượng với nàng. Nghe xong, Mỹ Đỗ Toa mới nguôi đi cơn giận phần nào và liệu rằng tiếp theo đây hai người sẽ làm gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Đến đây thì hết tập 41/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.